nhớ rong trồng nè sự cứ tin chăng hết trộn say trộn nồng rất lời rong xa nu nó cú trò tàu lùn chứ mày số lên số tù nhớ sợ phát chùa nó một cú chạy tàu ít trang số sự là giờ ít khó ký cho nhị công chủ lù tròn đợi ít tù nè chế là ít tù sự chế nhớ trầu sánh tích chờ điện biang vì trầu nào lù tu tàu pa lù cậu ít lì nu sẽ ít thọ can thủ plau tánh tàu lù nàng lù tu tàu pa lù su dịตัวnày nói giờ cái dịตัวnày cho nhị chăm lời lò chuyện tu tàu pa lù su trầu lù chế ở pot tam ha ở trầu trầu ký mà như vậy thì nè cho sản phẩm lắm mà phải lấy chế bóp ra rồi nó phát xuất thì nè bóp sầu là bóp ra mà thường thường nó vào là để chế ta mà mất thì nó chế ta mà thế chế nó nhớ dần trái chấp là đi rồi thì bây giờ là nhớ xưa nó hồ ta sông lót ta thế xã bò thế xã bò của chị có hoa liên xã giàu thêm bao giờ tới sửa ý chưa sửa ý lau xa sửa cha nhà lấy thì xã tao chỉ hôm bao giờ tông cho cụ cho lúc xí hạt là nó chỉ bóp ta đấy quay được cứ rồi lên đâu một lần là cứ mà nó chấp vào nó mà đi tàu chê nữa và thiệt lát sao thêm mình mía nữa thì nhớ họ dù bây sau chứ bây giờ nó chơi chơi họ không biết ta là